Good evening, everyone. Chào quý vị. It's heating up. Cái ngày nó càng nóng hả? Unusual. We've been talking about the six principles that my late master formulated. Mình nói về cái lục đà tâm trì Ngài Thanh Hóa đã dạy. And we talked about first one is no fighting, second one is no greed, and then the third one is no seeking. Thì thứ nhất là không tranh, thứ nhì là không tham, thứ ba là không cầu. Okay. Any questions about the first two, the no fighting and no greed? Có ai thắc mắc gì về cái không tranh với lại không tham không? Okay, we all understand. Excellent. So number three, thứ ba, no seeking, không có cầu. According to Master Shinhua's explanation, theo Ngài Thanh Hóa giảng, translated here in this book here, you can find it on page 91. Why are people greedy? When he explains no seeking, khi Ngài giảng về cái không cầu đó, Ngài nói tại sao người ta tham. Greed is motivated by seeking. Tham là tại vì nó động khởi thúc đẩy lòng tham là vì mình cầu. Pursuing things that lie outside one rightful range, là đi cầu những cái, đi tìm cầu những cái mà nó ngoài cái phạm vi của quyền lợi của mình. We're seeking outside, for example, when we want for ourselves what others have. Mình ở ngoài cầu, nếu như chẳng hạn chúng ta muốn có những cái mà người khác có. Okay, that's how he explained no seeking. Nó Ngài giảng cái cầu như vậy đó. All right. Any questions about that? Có ai thắc mắc về cái chuyện này không? Không cầu không? Yes. So for no seeking, it excludes the seeking of Dharma? No. This is why I find it unfortunate that he explained it that way. Đối với thầy, Ngài giảng như vậy nó hơi mơ hồ một tí. This no seeking here is actually connected with the third precept. There's no sexual misconduct. Thì ra cái câu này Ngài giảng thì nó có liên hệ rất mật thiết với cái tam giới, cái giới thứ ba là không tà dâm. Okay. I feel that the way he explains no seeking, I still remember now. It's a little bit vague, and I was uncomfortable with that. Thầy cũng nhớ lại lúc trước thầy đọc cái lời giảng này, dịch của Ngài Thanh Hóa giảng đó. Thầy thấy cũng hơi mơ hồ một tí. Okay, luckily for me, I read about the five precepts. I took the five precepts. May mắn cho thầy thì gặp được khi ta thọ được ngũ giới. And I was able to learn about the five precepts in Taiwan. Rồi sau này thì có cơ hội qua Đài Loan để học cái ngũ giới, học mấy cái giới pháp bên Đài Loan, Đài Trung. And I was able to understand and make the connection between no seeking and the third precept of no sexual misconduct. Thầy mới hiểu được cái ý nghĩa của cái bất cầu này là gì. Nó liên quan tới cái bất tà dâm, không tà dâm. Basically, if I were to explain it, I would explain it slightly differently. Thầy sẽ giảng không cầu nó khác một tí. Is no seeking of sexual gratification outside of marriage. Không cầu này là không cầu cái sự khoái lạc về cái chuyện tình dục ngoài cái hôn nhân. That's what it means. It's no seeking. Why is that? Tại sao như vậy? You tell me. It's kind of difficult to explain this kind of Buddhist teaching in the modern times. Cái thời buổi văn minh này mình khó nói về cái chuyện này lắm. Because the sexual relations, sexual pleasures
is among the pleasures of life. Yes, it's a widely accepted as part of life. Tại cái chuyện tình dục là cái chuyện mà chấp nhận ở trong xã hội này, trong mọi văn hóa đều chấp nhận. In all culture, they accept it already. So, aren't the Buddhists being backward, behind the times when they say, the Buddha says, you know, you shouldn't indulge in sexual relations outside of marriage. Thì không phải là Đức Phật giảng hơi lỗi thời không? Tại nói cái thời buổi này mà mình không có nên chạy theo những cái chuyện tình dục như vậy là quá lỗi thời. Okay, and therefore this is very difficult, difficult thing for us monks and nuns to deal with when we explain the Buddhist morality. Đối với mấy người xuất gia chúng tôi đó, ai cũng né cái chuyện này, tại giảng khó khăn, không biết là sao giảng được cái chuyện này. When everyone, you know, it's no big deal anymore. Yes, cái này không có gì nó là ghê gớm hết đó. All right. How can we explain this? And sao mà có lý? What happened to a lady who asked a lot of questions? She usually agrees with everything I say. Ai cũng im lặng dễ sợ, có thầy nhớ cái cô mà chuyên môn đồng ý với thầy. Yes. Không biết chữ. Quán Ngân là một người mù. Quán Ngân mà không được một người mù, Quán Ngân sẽ làm cái chuyện này. Yeah. Quán Ngân chắc giống như Lục Tổ vậy. Now, she says she agrees. Goyin says she agrees it's a very, very good thing, but she's come from a different generation. I'm just wonder if you Westerners, how you'd feel about this. Is it kind of extreme? Is it kind of misstep with the times? Thầy hỏi mình lớn tuổi cái thế hệ mình hiểu cái chuyện này. Còn cái họ trẻ, những cái người Tây phương đó, người xứ này đó, thầy không hiểu là họ nghĩ sao về cái chuyện này. Thành là khó bàn cái chuyện này lắm. Yes. I would say that I would call it lust. And that it's very distracting nowadays with what's in the media, television, the internet, things like that. And distracting? Yeah, we live in a sex-saturated society where it's just visceral. The images are there. You can't turn on TV without being distracted by. What is it? Yeah. Okay. What's lust in Vietnamese? Huh? Ông nàng nói, that's a very good point. Chris basically says that the world is full of lust. Yes, and he finds it distracting because there's so much lust because it's being used to by all the media to sell. Okay, tại vì cái what's lust? Did you find the Vietnamese dictionary? Come on, girls, get busy. Kêu gợi. What's lust? What is lust in Korean? I'm trying to find that. You don't have that word. No, we have our Korean socks. No one knows? Or the Vietnamese, all of a sudden the Vietnamese don't know. They don't know about lust. Bởi như người Việt Nam không hiểu về cái chữ. Yes. Thích dục. Thích dục.
thích dâm dục. Kích thích dâm dục. And we have a resident left home person here who's been doing it for 65 years, so she's an expert, she says. Cái chuyện tình dục này sư cô đã từng nói, tôi đã làm 65 năm rồi, thì tôi rất là kinh nghiệm. Ai có thắc mắc gì hỏi tôi. I said, if you have any questions about lust and that topic, see her. It's distracting, Chris says, but why is it distracting? It has a great mass appeal. Why do you say distracting? Thầy nghĩ đến cái này tại vì bây giờ nó buôn bán, nó phải cần những cái hình ảnh mà kích thích những cái âm thanh, những cái mùi này, nó kích thích những cái hình ảnh, nhất là hình ảnh nó kích thích để mà người ta chú ý, người ta mới chịu mua. See, it draws people's attention, and you call it distracting. Actually, it captures people's attention. Nói cái này nó khiến mình bị hỗn loạn cái tâm trí, mà thiệt ra là nó kích thích cái óc của mình, cái tâm của mình. Okay. That's it. Oh my God, there's no hope for Buddhism at all. You guys are too brainwashed. Cái vì nghe pháp nhiều quá, bây giờ nói gì là tin đấy, nói gì tin đấy, không bao giờ nó ngược lại hết. Sao? Nam học sinh nam là một chừng nam, còn nữ là một chừng nữ rồi. Nó tránh đi những cái yêu thương, và những cái phá thai. Nó tránh hai con đường, nó rất là rộng rãi. He says in Australia, they separate boys from girls in the schools. There she is. Okay. They separate boys from girls. Cô Cần Ngân cô nói là bên Úc hay lắm. Họ chia cái trường học, họ chia ra nam với nữ, phân biệt ra. Okay. So she prefers it over our system here, where we mix boys and girls. Ở đây thì mình chung đụng với nhau. It is a rather difficult subject to bring up. Cái giới thứ ba này khó mà giảng, khó mà nói lắm. Okay. And I remember most of the monks and nuns kind of avoid talking about it. They just gloss over it, like Master YongHua here. He just says seeking, you know. Nhưng Ngài Thiện Ngân giảng như vậy, nhà khô Ngài giảng nó nhẹ thôi. Thì thiệt ra, actually the Buddhist teaching is very precise. He says you should not indulge in sex outside of marriage. Simple as that. Đức Phật dạy rõ ràng, Ngài nói quý vị không nên có chuyện cái liên hệ tình dục ngoài cái hôn nhân. Nó rõ ràng chuyện đó thôi. Còn Ngài Thiện Hóa này nói nó xéo vậy, chứ không nói thẳng. Whereas Master YongHua explained it in a like a tangential, on a tangent instead of being direct. So basically that's what it is. It's seeking of sexual gratification outside of marriage. Thành ra nói cái gì, cái cầu này là cầu cái sự hưởng thụ về tình dục ngoài cái hôn nhân. Okay, cái cầu này rõ ràng. This seeking is very, very clear. Okay, in my mind, it's associated with that because we're seeking sensual pleasures, in particular sexual gratification. And when you do that outside of marriage, the Buddha says it's not advisable. Okay, thành ra mình ai cũng thích là những cái lạc thú. Okay, nhưng điều nhất cái lạc thú về trường tình dục là số 1. Okay. Thành ra Đức Phật mới dạy là không nên tìm cái đó ngoài cái hôn nhân. Says, you know, sexual gratification basically ranks the top up there of all sensual pleasure. And then Buddha says, don't seek for that outside of marriage. That's what he says. Yes. I think just like money desire, when you make more money, you
want more money, in your ends, I think sex is the same. It's not the same. Is that the same as wanting more money outside of marriage? No, I mean like, people want, if they have the conditions like have enough money, they, all that. I can see the movie The Getaway when Steve McQueen and Ally McGraw, after they got the $200,000 in the bag, they got the chicken motel, and they sit down and then, oh, money. No? You guys don't even watch movies? Quý vị không coi cine hả? Trời ơi, you guys are so boring. I'm a monk, I know about all these great movies. Historical movies, if you will. Thầy có ai mà người xuất gia còn nhớ những cái phim mà đại phim như vậy, quý vị không biết vậy đó. Trời đất ơi. Trong đó cái ông cướp nhà băng đó, ông cướp được lấy tiền rồi, cái ông về cái phòng khách sạn, ông mướn khách sạn, tắm rửa xong rồi mở cái bao ra toàn là tiền đô la không à. Rải trên giường đầy hết đó, xong nằm xuống rồi như bơi trong rồi cầm cái tiền mà hôn mà hít cái tiền đó. Tiền thơm quá sướng quá, hạnh phúc. Is that the same as sexual pleasure? Huh? Is it similar? Huh? Oh, he says it's similar in the sense you want more and more. That's about greed. We're talking seeking. It's not greed. We're talking really a drive. Seeking there's a drive for it. Okay. Cái cô nói như vậy là mình muốn có tiền, muốn nhiều thêm tiền, thì nói cái đó là lòng tham, chứ không phải là cái cầu. Cái cầu là mình có cái động cơ, nó cái thúc đẩy mình tới, nó tìm hoài, cứ mong cầu hoài. You are asking for it, you're seeking for it, you're demanding for that kind of gratification. It's very strong drive. That's what he's talking about. When we're talking about this seeking here is the primal drive, if you will. Okay, thì nói cái cầu này là cầu một cái hưởng thụ mà nó rất là thâm sâu trong cái tiềm thức của mình. It's very deep inside our psyche. That's what we're talking about. Yes? No? It's always so difficult. I look at this and I'm not sure. I want to talk about it. Master mentions my name, and everyone knows. I know so much about this. Nói cái này không ai muốn không ai muốn tham dự hết, không ai muốn nói lên tiếng. Tại sợ thầy nêu tên một cái là mang tiếng là mình biết cái chuyện tình dục rõ ràng vậy sao? Yes? See, everyone so quiet. Ai cũng im thiên thích rồi. Yes. Cái dâm dục hay là cái tham tiền đó, cái nào nó có cái xấu đó, nhưng mà mình học làm thế nào để mình ngang nó, chứ không phải đem nó ra mổ cắt nghĩa. Làm thế nào để mình ngang nó, tại mình thấy nó có hại. Phản vợ, phản chồng, phản bồ, đâu phải gần không, cho tiền, cấp tiền về nó đá với vợ với chồng. Những cái khác xảy ra sao cái đó, mình làm thế nào ngăn cái đó. Chứ không phải là cái đó là giống ăn cắp, giống ăn trộm, ăn nhậu, nói chuyện. Mà theo con biết trong sách nói, khi mà mình thấy những cái đó là trong máu mình tiết cái hormone, nó làm cho cái thân mình phải làm như vậy, kích thích. Thấy chuyện dâm dục, thấy chuyện sợ hãi, rồi tiết cái hormone, tùy theo cái hormone làm cái. Bây giờ mình học mình tránh cái hại đó. Quả báo hiện tiền là vợ chồng phản với nhau, bạn bè phản với nhau, lấy vợ lấy chồng với nhau, anh với em, hoặc cha với con. Xã hội nó xáo trộn hết. Cái đó là cái điều người không tu, ta không chịu, nó vẫn nói gì người tu. Mình bạn nào là thế nào mình tránh cái đó, chứ phải làm thế nào mình enjoy cái đó. He says there are very serious consequences of violating these rules. Families will be destroyed, country can perish, friendship will cease, and so forth. And therefore, you should try to learn to stop it, not to indulge it. Okay. Quý vị hiểu không? Thì nói về cái phương diện này là cái hậu quả nó nặng lắm, thành ra nó tai hại dễ sợ, rất là tai hại. Khinh chê kinh Pháp Hoa hoặc là khinh rẻ cái người giảng sư kinh Pháp Hoa, đời sau sẽ làm thai làm người, mà dâm dục không chừa cầm thú luôn nữa.
là dục mà báo hồi trước là kinh chê kinh nó qua cái xấu nữa, tới cầm thú không chê nữa. Yes, as Buddhists, we know that we Buddhists we believe in the Buddha's teaching, even though we don't understand it. Như người Phật giáo mình, Đức Phật dạy mình phải nên làm, mặc dù mình hiểu mình phải làm như thế. Okay, it's just a Buddhist thing. And the reason I bring it up to discuss is because in order to help the non-Buddhists, okay, we need to somehow help them understand the rationale for this. Thì mình nói cái này là không phải là mình nói cho người Phật tử không, mà mình nói cho những người mà không phải Phật tử nữa, những người Tây phương nữa, để người ta hiểu, để người ta nó thấy là có lý, là có cái trí huệ thâm sâu của Đức Phật. Chứ còn nếu không đó, mình qua đó một cái việc nhồi sọ thì cái Phật giáo mình không khác gì những cái mê tín dị đoan nào khác ấy. And if we are not able to justify, we're not able to explain it and talk about it freely, then Buddhism is just like everything else. It's like a superstition or a cult, where you simply follow the leader's thing without blindly follow the leader, your leader, and that's not a healthy thing either. Okay, nếu mê tín gì đó hoặc là một cái sự gì đó mù quáng mà theo một lời dạy một cách mù quáng, cũng chả có gì lành mạnh hết. Yes. Marriage has changed so many ways over 1,000, 2,000 years. Yeah, good point. Now it's like it's not the same as 2,000 years ago. I think I should mention for the record, I'm a happily married man. Yeah, this man here who will remain unnamed is happily married man. But is he saying monogamy or is he saying marriage? He's saying marriage in the sense of the original sense of marriage. I'm not sure it applies to, like, for example, same-sex marriage. It's a very modern thing. And I don't think, frankly, the Buddhist it's contained, the same-sex marriage is contained in the Buddhist definition of marriage. Okay? Truth be told, that's how I learned it. Hỏi từ buổi này, cái đàn ông lấy đàn ông, đàn bà lấy đàn bà là cái làm hôn nhân với nhau, người ta còn công nhận cái chuyện công nhận được. Thì nói cái đó nó không trong cái phạm vi của cái hôn nhân mà Đức Phật giảng. Thì xưa Đức Phật giảng hôn nhân giữa đàn ông với đàn bà thôi. Okay? Thời này we're talking about modern legal interpretation so forth. We're talking about the traditional look at Buddhism. Okay? So that means that whatever, let's say, same-sex marriage is not included in this definition. So it is deviant sex. You were talking about Lopang, the man who became enlightened, the layperson who became enlightened a few... Layman Pang, yeah. Layman Pang. Uh-huh. And he had many wives. He has one wife. Oh, I thought he had wives everywhere. He had... That's a different man. Another Chinese man. I thought he was the one who became enlightened. Shame on you, Layman man. Very loyal. Okay. Anyway, yeah. There is another question before this lady. Yes, sir. Is excessive craving for sexual pleasure related to greed and gluttony for food? It's connected. It's a good point. He says his question is that is excessive craving for sexual pleasure connected with craving for food and what else? Gluttony. And gluttony. Câu hỏi là cái tham dục mình, tham cái chuyện tình dục đó nó có liên hệ với mình ham ăn với cái chuyện tham ăn là không? What do you think? What did you say, food and what? Gluttony. You eat excessively. Yeah. Excessive desire for food. Okay?
Is it connected? Absolutely. Nó có liên hệ với nhau. And that is why the modern society is much a bigger problem than back then as well, because we eat so much better nowadays than before. Thành cái xã hội văn minh mình nó còn kẹt hơn nữa, tại vì mình ăn uống ngon lành hơn. Here's what happened. Okay, I'm sorry. Now I'm gonna say this is my personal thinking. Please don't take it literally. Thế là thầy cái cách nhìn của thầy thôi. Chứ không phải là đừng có tin tưởng quá. Okay, if you eat rich food, nếu quý vị ăn những cái đồ ăn béo bổ đó, it increases the sexual desire. Nó tăng trưởng cái chuyện tình dục của mình. Okay, so that's why it is a very good knowledge out there that you go on a date and you eat beefsteak or oysters because it's beneficial. Okay. Thành ra cái người Mỹ ta trả hàng đi chơi với bạn bè, chơi với hẹn gặp với bồ bịch đó, thì ăn đồ ăn rất là béo bổ. Okay, and it reminds me of the French culture where the French eat a lot of butter, cheese, drink wine. Như cái người Tây đó, tại thầy học trường Tây thì biết chuyện này, là họ ăn bơ này, họ uống sữa này, ăn fromage này, với uống rượu. Okay, thành ra cái văn hóa họ, cái chuyện tình dục nó rất là cao. So in that culture there, it's quite common that both spouses have affairs. Okay, cái thời của thầy thời đó là cái vợ chồng họ lăng nhăng, hai bên đều lăng nhăng hết. Họ chấp nhận cái văn hóa, chấp nhận. Yes. Yeah, and they talk about it, and they very they actually praise it. They say it's a beautiful thing, part of the beauty of life. So they praise it as part of life. Văn hóa họ nghĩ cái chuyện đó là chuyện thông thường của cuộc sống con người. Okay, and I personally feel that it's because the reason they indulge in that and they praise it because of their rich diet. Lý do là tại vì đối với thầy, theo thầy tin là tại vì họ ăn uống nó quá béo bổ đi, thành cái đó nó bị kích thích, luôn nó bị kích thích. So you get this stimulation, stimulate yourself through your own diet. Mình ăn uống nó quá béo bổ đi, thành tự động cái tình dục nó tăng lên. Okay, so yes, I had a question over here. Xianke, did you have a question? Master, as a man, if they go to the restroom, release themselves as considered misconduct. You what? The men, they go to the restroom and they release themselves. Is this considered as sexual misconduct? They release what? You ask, you have to spell it out. You know, if you can't spell it out, I can't answer. If this masturbation has caused as sexual misconduct. It's a minor form of sexual misconduct, yes. Okay, it's still repentable, but it is still misconduct. Okay. Cái chuyện thủ dục thì sao? Thủ dâm thì sao? Thủ dâm là cái đó là vẫn phạm giới này, phải làm với phạm giới nhẹ, có thể sám hối được. Yes. Related to masturbation, is viewing pornography also sexual misconduct? It's even lighter than the masturbation. Okay, just spell it out. Oh, might as well. Có gì nói toẹt ra hết đi. Đừng nói quanh nó con. Let's not beat around the bush anymore. What else you want to talk about? Yes. What exactly? What is Buddhist, like as modern Buddhist point of view or attitude or your attitude toward like homosexual? Because I know when they try to study Buddhism, it seems to, for another schooling of Buddhism they belong to, it became a problem and Okay. can they still It gets deeper and deeper. Nó càng ngày càng xa lầy.
And this is something I don't advise to you monks and nuns to talk about. Okay, you get in trouble, you don't win. Cái này nói là mấy cái chuyện này nó đụng chạm nó nhiều người quá đấy. Hỏi là về chuyện đồng tình luyến ái sao? Cái Phật giáo có đồng tình luyến ái sao? So how does Buddhism look at homosexuality or gay people or lesbians and stuff like that? It is not normal. Okay, that's an abnormal form of sexual desire as far as the Buddhist is concerned. Đối với Phật giáo mình thì như Ngài Thiền Hóa dạy đó, cái chuyện đồng tình luyến ái là cái chuyện nó tà dâm, nó không tốt. Okay. How do I feel about it? Okay. How do I feel about it? My attitude is live and let live. Thái độ thầy là chuyện người ta là chuyện người ta, không phải chuyện của mình. Okay. I'm not here to pass judgment on people. Thầy không phải ở đây để mà phán đoán người khác. Okay. No one appointed me to pass judgment on others. Thầy người xuất gia không có nghĩa là thầy có quyền phán đoán người khác. I have no right to pass judgment on anyone. Thầy không có quyền phán đoán bất cứ ai hết. Okay. I'm training people, that's what I do. But I don't pass judgment on others. Thầy không có phán đoán người khác. Sao? Cái này là Ngài Hòa Thượng Tiên nói, Hòa Thượng Tiên Hóa, ông nói vậy. Chứ không phải là mình tự mình nói mình đi yêu xấu những người. Bây giờ có Ngài Thánh Nhân đã nói cho mình biết 1-2 ngàn năm nó sẽ thấy ra những cái chuyện đó. Bây giờ cái tình đó càng ngày càng tràn lan càng nhiều. Và sư phụ nói đó, mai mốt cái chuyện đó nó diệt chủng. Tiệt chủng rồi đó, mai sẽ hủy hoại trái đất mình mất luôn. Mai mốt nó tràn lan tới mà con người mình bệnh tới không có mà để trị. Là âm dương đó. Nữ với nam là hai cái là âm dương nó hợp nhau là mới có được thành được con người. Mà bây giờ nó hai cái là âm dương nó đã cách xa rồi. Dương thầy dương, nam dương, âm thầy âm. Hai cái nó cách xa rồi. Trái đất mình sẽ hủy hoại. Khó khăn lắm chứ không phải là mình nói, không phải là mình tự mình nói Phật giáo mình đi giống thầy chế là thầy nói là cái này là một vị thánh nhân đã nói cho mình biết 500 năm, 1000 năm ở trái đất mình đi. So, cô Cần Ngân có nói là thầy Ngài Thiền Hóa Ngài nói đó, khi có âm có dương, cái chuyện tình dục giữa âm với dương thì đó là chuyện tự nhiên của tạo hóa. My Goyin kindly says that she quoted Master YongHua saying that, teaching that the sexual relationship is a yin and yang thing. It's a natural occurrence in life, in the universe. Okay, so if you deviate from that, then you will not be able to procreate. Okay, and you will have a lot of disease, so we'll end up with destroying the human race or the races. Thì Ngài Thiền Hóa Ngài nói là cái âm dương như vậy là chuyện tự nhiên của tạo hóa. Thành ra khi mình đi ngược lại dương với dương, âm với âm á, thì nó sẽ đem tới cái diệt chủng. Okay, và bệnh hoạn nhiều lắm. Okay. And has been proven already, and the facts have been are shown to be correct. Cái đó là được chứng minh rồi. But I look at it from a cultivation perspective. Đối với nhìn tới về cái phương diện tu. Okay, if you cultivate, okay, then naturally part of our cultivation is to refrain from sexual gratification. Người tu đó là mình tránh cái chuyện tình dục, liên hệ tình dục. Okay, and that's what the nature of cultivation is. So the Buddha never said that you must be normal or so-called normal to cultivate. You can be gay, you can be homosexual, you can be whatever, and you can still cultivate. And Đức Phật đâu có cấm những người mà đồng tình luyến ái là tu đâu. Sự thật vậy, Ngài không có giới luật cũng có nào cấm như vậy đâu, không có chuyện nào mà nói là cái vì là chẳng hạn như mà như vậy là không được. Okay, thì
thì đối với thầy khi quý vị tu đó, tự động đó, cái nó sẽ được điều hòa lại. My attitude is that if you really cultivate, it will be normalized. It will adjust itself naturally. Okay, to the point where you reach a point where it's no more yin and yang. Rồi tới lúc trình độ mà quý vị giác ngộ rồi, nó không còn âm còn dương nữa, nó vượt luôn âm mà dương, nó vượt cái nhị nguyên luôn. So when by the time, so that's why the cultivation is not reserved for any. It's available to anyone. Thì cái tu hành ai cũng có quyền tu hết. And that is why I don't pass judgment on people. You have your personal preferences, so be it. Quý vị muốn sao, đó là tâm của quý vị, là chuyện của quý vị. Okay. Nhưng điều tu á, thì tự động quý vị sẽ biến hóa từ từ tới cái bớt cái lòng tham. So the more you cultivate, the more you lessen your sexual desire. Càng tu đó, càng ngày càng bớt tham dục. Nó tự động. To the point where eventually, when you become enlightened, you transcend the yin and yang. Lúc mà quý vị mà đắc giác ngộ, sẽ vượt cái âm dương. Nó không còn âm, không còn dương nữa. Okay? So for example, if you get to go to the Western Bliss Spirit Land, chẳng hạn như cái vị qua Tây Phương Cực Lạc, cái vị bay qua mấy rồi, được qua mấy rồi đó, không còn nam, không còn nữ nữa. No more yin, no more yang. Okay? So that is why there's no need to, personally, I don't feel is any need to discriminate. Cá nhân thầy không cần, mình không cần phải phê phán người ta, không cần phải chỉ trích người khác. Đó là cuộc sống người ta có như vậy. Okay. All right. So that's my personal attitude. All right. Any other question? Cô thân hữu. Cái số nó đã như bất nam bất nữ và nó không có như vậy. Cái xã hội tạo thành nó có cái quan niệm là như vậy. Con không phải quyết định của nó hết, con không phải xã hội. Hai bên đều có cái trách nhiệm hết trơn. Đúng rồi. Không, tại sự thật á. Đúng rồi. Chứ không có đổ thừa ai được hết. Đúng rồi. Cô nói rất là đúng. She says it's a matter of faith or destiny. And it's another way to put it is that it's your karmic retribution. Cái đó là cái nghiệp báo của mình. Thành ra mình chửi người ta, mình trách người ta, chê người ta hay là đì người ta, cái đó là nó không cần thiết. So for us to pass judgment, to discriminate against them is not healthy. It's not right. Cũng giống người cho hàng, có người ta thích ăn, có người thích ngủ. Some people like to eat, some people like to sleep, some people like to have sex. Người ta thích tình dục. Okay, mỗi người có cái. Some people like cars. Người thích xe. Okay, you know. So we all have our desires to work with. Mỗi người mình có cái khuyết điểm của mình, có những cái tham muốn của mình phải giải quyết. Chứ còn nhìn chuyện người khác làm cái gì. So what are you doing looking at others for? I mean, it's such a waste of time. Okay? That is true. That's how I feel about it. There's no need to pass judgment. If they have sexual preferences, that's their life. Okay? No, our business. Người ta thích gì là chuyện người ta, chuyện riêng tư người ta, mình không cần phải phê phán cái chuyện đó. Okay? Mahayana should be all embracing. Phật giáo Đại thừa mình phải bao dung hết tất cả. For the simple reason that if you cultivate, everything will adjust. Và cái vị tu đó, nó chuyển hết. Người tham dâm dục tự động nó sẽ bớt dâm dục. The heavy sexually heavy desire and sexual desire people, they will adjust themselves as they progress. Cái chuyện đó là chuyện tự động, chuyện tự nhiên. All right. But why did the Buddha says not to do it? See, we haven't resolved the question. Why is it? Tại sao mà Đức Phật dạy cái chuyện này? Okay. I offer a few, yes, money. Huh? Could it be that it might
Yes, yes. Along that line, yes. Here's what happens. As Master Senchu said, if you indulge you violate these deviant sex thing here, you create a lot of damage to your family, to society. Okay, it's very very damaging. Okay, thì như hồi nãy thầy Hiền Trì nói đó, thứ nhất khi mình có chuyện tình dục, liên hệ tình dục ngoài hôn nhân đó, nó phá hại cái gia đình, nó phá hại cái tổ quốc. Okay, rất là tai hại. Okay. Other reasons include, có những lý do khác là okay, number one, if you indulge in if you have a lot of sexual gratification, you die little. The French call it la petite mort. You die the small death. Cái người Tây đó, người Tây gọi cái đó là cái tiểu tử. Là mỗi khi mà quý vị mà có cái chuyện sung sướng tình dục á, là mình chết một tí. It means that you die a little. It is true. You shorten your life. Okay? Quý vị mỗi lần có như vậy là cuộc đời mình nó cụt hơn tí. You age a little bit faster than you're supposed to. Mình già hơn là mình sớm hơn một tí. Mà đáng lý mình già. Alright? Yes. Adding to the list, there are two more things I remember. It lowers your inhibition, and that it decreases your judgment. You cannot judge well as you would normally. I'm sorry? Lower inhibition and decrease your judgment. Like your critical thinking, your judgment, your ability to judge correctly. Yeah. Along those things, yes, it's all true. But the main thing is that well, there's a lot of reasons. For example, you tie it, and it decreases your clarity of mind. Okay, so but I'm talking about the fact that people do not want to face is that sexual gratification shortens your life. So, for example, the professional sports people, when they have, let's say, a sports event, they prohibit their professional players from seeing their wives. Okay, it's a common practice. Cái là cái tiểu tử có nghĩa là cái gì mà hưởng thụ nhiều quá đó thì mình chết yểu, mau chết sớm hơn. Thành bởi mấy người mà đánh chơi thể thao mà chuyên môn đó, người ta trước mỗi lần mà có cái trận đấu đó, họ không cho họ gần gũi vợ, họ không cho. They don't allow because they know that it exhausts their strength. Nó mất cái sức dễ sợ lắm. Okay. Another reason is that it is the root cause of our revolving in the wheel. Cái tình dục là cái lý do chính mà mình còn luân hồi trong còn luân hồi. Okay, so if you indulge it, you will not be able to get out of the wheel. Mà quý vị mà còn dính cái chuyện tình dục thì quý vị không thể nào thoát được cái vòng luân hồi. It's not possible. Okay, meaning that you are condemning yourself to suffer indefinitely. Nếu quý vị mà cứ tiếp tục trong luân hồi này, quý vị là lên là cho cái án là quý vị sẽ khổ đời kiếp, không bao giờ nó ngừng. To me, that's by far the most important reason. Đối với thầy cái đó là cái lý do quan trọng nhất. Mà theo cá nhân thầy nghĩ đó, vì vậy Đức Phật mới dạy là cái chuyện không nên ngoài cái hôn nhân, có chuyện tình dục ngoài hôn nhân. That is why the sexual, the deviant sex rule of morality that the Buddha taught. Okay? Questions? Ai thắc mắc gì không? It's a very difficult topic. Nó nói chuyện nó khó nói vậy sợ. Yeah. Nói về cái đó, giống mấy người vua
Có những người nhất là thích cái chuyện tình dục với rượu chè đó, chết yểu, chết yểu. Yeah, it shortens your life. It's just a fact. Okay, and you see that people who indulge in it, you see the age a lot. You see the age a lot quicker. Những cái người mình lo chuyện làm chuyện nhiều, cái nét nó già lắm, già lẹ lắm. You age so quickly. Alright. Anything else? Có ai muốn nói gì nữa không? Yes. Infidelity and adultery. For example, I remember when Tiger Woods got caught cheating on his wife. Mm-hmm. It was all over the media. Did he lose his blessings because he was caught, or were the blessings already gone prior to him getting caught? That's part of the retribution for adultery. Is eventually you'll be caught. Tiger Woods eventually was caught. Okay, because let's face it, the man cannot help himself. Okay. Như cái ông mà đánh golf, ông Tiger Woods, ông chuyên môn đi ngoại tình, thành cuối cùng bị bắt quả tang. Thành ra ông hỏi cái này là tại vì thiếu phước là sao? Thì nó là tại vì cái quả báo khi mà quý vị làm chuyện ngoại tình đó, quý vị sẽ có những cái quả báo nó không tốt xảy ra trong kiếp này. If you commit adultery, you have some bad things happen to you this very lifetime, very serious things. Okay, that's what happened to him, and that's that started a precipitous decline for that man. Vì như bị bắt quả tang như vậy là tiêu luôn cái sự nghiệp, kể như bây giờ là xuống dốc. Yes. Along with that, when he asked that question, that was a key point. He said, if after he get caught, like the question, would his karma, like he's receiving more negative karma because he got caught? Because after he get caught, the more people know about it, and then people start to say bad things about him, and with that, all these bad saying, bad thinking, directly increase his negative karma. Yes, but you see, that's a double standard in our society. We have a double standard in our society. Okay? You know, he's caught, but others are not. The sexual desire is something is natural. Why are you attracted sexually to someone else? Because of prior conditions. Not you guys think it because of the nails or because of the toenails and the fingernails. Cái vị cứ nghĩ là cái chuyện mà mình thích nhau, trai thích nhau là tại vì đẹp trai đẹp gái, hoặc là tại vì làm móng tay đẹp hay móng chân đẹp. Okay? It's a lot more than that. Nó có nhiều hơn nhiều. Or maybe the way they dress. Okay? They maybe they dress something that distract you, but doesn't mean you're sexually attracted to them. It's a big difference. Mình thấy ta ăn mặc đẹp, mình thích nhìn không có nghĩa là mình thích làm chuyện tình dục với người ta. Thẳng thắn mà nói như vậy, đúng không? Mình thích nhìn thôi, không có nghĩa là mình muốn cái chuyện đó. Remember it. You may be drawn to a person because of the way she looks, or the way she walks, or the way he he moves. Okay, but it doesn't mean that you want to have a sexual relationship with him. Okay, it's a lot more than that. Mình thích là một chuyện, mà phải làm chuyện tình dục là chuyện khác nữa. Okay, because we're talking about a passing fancy versus something very intimate. Tại vì cái này không phải cái chuyện mà mình cái vọng tưởng với cái chuyện mình rất là một cái liên hệ rất là thân mật với nhau. Okay, it's a very special relationship. That's why it's very difficult to undo. Thành vì vậy đó, cái liên hệ thân mật ở đó nó rất là đặc biệt, thành nó khó gỡ dễ sợ lắm. Very difficult to undo, because you have it once in lifetime. In the future, it's going to happen again.
Một khi mà nó xảy ra rồi, trong tương lai nó xảy ra lại, trong kiếp sau nó xảy ra tiếp. Remember Ananda in the Shranga Sutra, trong cái kinh Thủ Lăng Nghiêm đó, ngài Ananda đó, ok, là với cái cô gái của Ma Đăng Già đó, ok, là đã làm vợ chồng với nhau 500 kiếp rồi, 500 đời đã làm vợ chồng với nhau. Thành cô khi mà thấy Ananda mà đi ngang một cái là thấy mê, nói mẹ, con phải thương cái ông này, không thương là con chết quá, con không thể nào sống được nữa. Is when Matangi's daughter glanced at Ananda, walking by in the marketplace, she told her mother, it says, "Mom, I must have this man, otherwise I cannot live anymore." It's because in a prior life, they've been husbands and wives for so long, for so many lifetimes. Họ đã từng có cái chuyện làm vợ chồng với nhau đã 500 kiếp rồi. Thành nó chỉ tiếp tục thôi. So it's a continuation. Okay? That is why, for the society to pass judgment on that, so be it. Thành nói với xã hội cái đó là xấu, là tốt, cái đó không phải chuyện của mình. You need to understand the reason for these things. Mình phải nhìn sâu hơn, mình thấy là rõ ràng có cái liên hệ mà họ khó gỡ lắm. You know it's a very difficult link, a relationship, very intimate relationship that's there. Nó có ở đó rồi. Okay? So that's why people are still drawn to each other. Thành họ, ông đàn bà này nọ, họ vẫn thích nhau như thường. Tại vì cái nguyên nhân từ kiếp trước, because you cannot, you have to understand it's from prior lives. It's more than just the distraction. Okay? Cái duyên từ kiếp trước. Okay? So I believe the Buddha understands it's very hard to undo. Thành cái Đức Phật thầy nghĩ, Đức Phật biết cái chuyện nó rất là khó mà giải quyết. So the only thing you have is restraint, self-restraint. That's how you deal with it. Vì cái sự thu hút đó, cái cách duy nhất mà đối phó nó là mình tự kiềm chế mình thôi, không cách nào khác hết. Chứ có nói đi ai mình nói là mình chối này nọ, nó không có giúp gì cái sự thật hết. Okay? You practice self-restraint, then you have a chance to cut it off. Nếu cái vị mà tự kiềm chế mình có thể ngăn nó lại được và mình thoát luân hồi được, then you have a chance to get out the wheel of reincarnation. That is why it's very beneficial. Bởi nó quan trọng chỗ đó. But it's not for us to pass judgment. Để mình không nên phán xét người ta. So that's why I feel sorry for these people because the most vocal critics are the one who actually are also guilty of that as well. Tại vì những cái người mà chuyên môn mà chỉ trích rồi là phê phán hoặc là ghép tội cho người này, chính người đó, mấy người đó đều kẹt trong cái đó hết. Họ gọi là đạo đức giả. I feel that they are not being honest about life. Okay, so I feel if you look at that, I don't feel that we need to be leery about discussing this. Nếu mình nhìn cách thẳng thắn như vậy thì có gì đâu mà nó quanh nó co làm cái gì. Okay, cái nhân duyên nó khiến cái người ta thương yêu nhau, không phải riêng nam nữ không, mà nam cũng thương yêu nhau. Tại vì kiếp trước nó như vậy rồi, kiếp trước là cũng vợ chồng, mấy kiếp này người vợ thành người đàn ông. Okay, and so that's why for us to even pass judgment on let's say from lesbians, okay, because what makes you think like in a prior life they're husbands and wives already? This lifetime the husband becomes a woman. And they continue their love from a prior life. Who are we to pass judgment? Cái chuyện mà người ta như vậy, có cái nhân duyên như vậy thì mình phê phán ta làm cái gì? Okay. So the fact has to do with the fact that retribution and his blessing is running out. All those. Okay. All that mess. Okay. Thành có thể cái chuyện nó xảy ra bị bắt quả tang như vậy tại vì cái phước nó hết, hoặc là tại vì cái quả
bây giờ nó tới, nó đủ thứ hết, nó phức tạp dễ sợ. We talk many lifetimes, biết bao nhiêu kiếp rồi. Okay? Yes. I think sometimes what we think is the temptation that the human living beings always focus on something. Right. But in realistic, I think it's not facts that we want. It's just the trigger that makes us the temptations go. Right. That's Right. what it does to a human. Right. Yeah, it's just that's why it's just practice self-restraint. That's all there is to it. And you better off. Thành nếu mình tự cái kiềm chế mình thì nó mình Đức Phật dạy như vậy là tốt hơn. Chỉ đó thôi. If you do that, you find out it's better. You better off. Quý vị giữ được cái theo cái lời Phật dạy đó thì quý vị cảm thấy cuộc đời quý vị nó tốt hơn vậy thôi. Mà vi phạm cái đó thấy cuộc đời nó có nhiều vấn đề đó. If you violate it, then you have a lot of problems, like Tiger Woods and whatever. Okay, nó như cái ông mấy người ta bị bắt quả tang này nọ, nó lộn xộn hết là tại vì vi phạm đó. Cái đó bằng cớ cho quý vị thấy. Okay. Yes. Theo con nghĩ thì Hòa Thượng dạy ngày 6 cái lục đại đồng chỉ này có cấm cái đó, trong cái 5 cái giới của mình cũng giữ cái đó, thì keo thì nhiều hơn cũng có cái đó giữ để chi cho mình an lạc, mình có sức khỏe mình sống an vui. Nhưng mà những người nào giữ không được, sợ, biết sợ, nếu người nào không sợ thì cứ làm như thầy nói, cứ hưởng thụ thôi. Thì thế gian là đâu có ai ngăn cấm được, ngay cả tôn giáo đâu ngăn cấm họ được đâu. Người nào sợ thì Phật có cho mình dụng cụ, phương tiện để mình phụ mình. Là chẳng hạn như người nào quá nhiều dâm dục thì Phật dạy thường cung kính niệm danh hiệu Quan Âm á, nó sẽ giảm. Kinh nghiệm thứ hai Phật dạy trong kinh Thủ Lăng Nghiêm, tụng chú Lăng Nghiêm thường nó giảm. Và thầy nói đến luật cao thì nó diệt luôn, nó mất luôn cái dâm dục đó luôn. Nếu mình tin là mình thích, mình làm còn thích thì mình cứ tiếp tục. Mà Đức Phật có nói rõ là cái người thường dâm dục đó nhiều lắm, nhưng mà tôi nhớ cái là thành cái nhiên sẻ đó rất là dâm dục. Tôi chứng kiến, tôi chào mọi người quen tại cái hàng rào của cái nhà kia, con sẻ mặt đực á, nó nhảy lên con mái 10 lần liên tiếp luôn vậy. Cho nên người Trung Hoa họ biết, họ bắt cái chim sẻ họ nhổ lông đi, họ để đứng trong cái chảo nóng, từ chảo nóng chim sẻ nó nhảy, nóng nó nhảy mà nó nhảy ra không được, thì cái lực nó xuống cái chân á, nó mới chặt hai cái chân nó ra, nên ta làm cho mấy người giàu ăn, kích thích dâm dục cho mấy người giàu đối với vợ con họ. Phật nói rõ người nhiều dâm dục thành chim sẻ. Ai muốn dâm dục thì cứ làm, hoặc đâu có cấm một chỉ vậy đó. Sợ thì tránh, không sợ thì cứ làm. Yes. Đâu có chỉ trách đâu. Một có chỉ mình dụng cụ đó là chú Lăng Nghiêm, chú Đại Bi với lại niệm danh hiệu một cách hoàn tham cung kính hết. Cái lực kia nó mạnh, cái phước báo nó mạnh lắm, cho mình hết. Chính tôi cũng vậy, trước tôi cũng vậy lắm, nhưng mà tôi niệm với nó hết, rõ ràng. Nhưng phải có thời gian, trồng cây, thời gian nó lên nó ra bông ra trái. Niệm hôm nay mai nó sao hết, đừng có quỷ bán. Quý vị nghe mà quý vị không biết có để yên. Sư cô già với ông thầy già rất là kinh nghiệm cái chuyện này. He said in Vietnamese, I don't know if you got that or not. He spoke a lot and he used a lot. And it's a long speech. But he just admitted that as an old man, as an old monk and an old nun, they're very experienced. Cái kinh nghiệm của Ngài A Nan mà Phật phải dạy mình chú Lăng Nghiêm. Ngài A Nan bị cái dụng anh về mà dạy mình cách. Yes. I'm sorry? It is true that the heavenly demons are the ones that are
doing things to create sexual excitement to you. Behind these sexy images and this sex industry is all driven by heavenly demons. Okay, but it's a lot more involved than that. It's not. You cannot. It's very hard to pinpoint one particular reason or something. Yeah. Okay. Very difficult. Yes. Master Sher, just mentioned about it. There's a good guy and there's a bad guy, left, right. Yes. Sometimes I think I did something wrong or have the wrong thing to do. I always tell myself, it's not the right thing to do. And the guy tells me, go ahead and do it. The bad guy. Yeah. My left side is, go ahead and do it. Yeah. The right guys go, no, don't do it. Uh-huh. It's wrong. Uh-huh. So I keep talking to myself. Is Wow. this the right things to do or bad? Wow. You scary. So I have a choice to choose. I Yeah. keep talking to myself. Yeah. Yeah. It is scary. Yeah. Yeah. So you guys see Billy talking to himself. No, yes, no, yes. He's just being himself. Không được nói. Một bên thì nó quỷ nó xúi dục mình, ma quỷ xúi dục, bên kia là ông thánh khuyên mình ngừng lại. Còn Billy mỗi ngày nó không biết là cái ông tay phải tay trái ông nào giật dây mình nữa. Nên ông cứ nói chuyện với ông hoài. Tôi làm không? Không. Có thể. Yes. Did the Buddha ever speak about husbands and wives divorcing because of misconduct? Not in the one I learned, but that's not it's not prohibited. He left his wife anyway, right? Huh? Did he not? Buddha left But he never divorced. Yep. There's no such a thing as divorce back then. Oh, okay, but the action of leaving your partner, Yeah, you know, he abandoned her. yeah. Not just leaving, he abandoned her. It's a pretty naughty thing to do. He abandoned her and his own child. Yeah. Made her pregnant before he left as well. Đức Phật cũng là hoang lắm mà tại Đức Phật cũng là lộn xộn lắm mà tại vì trước khi mà ra xuất gia đó là bỏ vợ mình đi, bỏ vợ đàng hoàng nha, đúng không? Bỏ Gia Du Đà La, xong trước khi đi còn cho bà làm mắc thai, mang thai nữa, rồi mới bỏ đi nữa. Phật công nhận. Nói nhiều không tốt. Rồi tội lỗi. Tối nay phải sám hối. Tonight I know I'm gonna do tonight. No sleeping, bowing and repent. Tối nay lại sám hối thay vì mà ngủ. Nhớ mà chọc Phật luôn nữa. If you criticize the Buddha, this is the end of my world. I feel that it's okay to talk about it because there's no sense in beating around the bush because we need to be able to communicate the ancient teaching that I feel is still valid for the modern times. Tại mình cần nói quanh nói co, đối với thầy phải cần né như vậy. Khó mình nói nó khó, mình biết cách nói mình nói thẳng như vậy luôn. Nhưng điều cái này đó Đức Phật dạy nó quan trọng, nó vẫn có nên được áp dụng trong cái đời này. Okay? It's still applicable to our times. Because mankind hasn't changed since 3,000 years ago. Tại con người nó cũng như vậy, trước đây 3.000 năm, sau này năm này bữa nó cũng vậy, nó không có khác gì hết đó. Cũng ham vợ, rồi ham xe, rồi ham nhà, ham cửa. See, they still the same. We still want more wives. We still want more children. We still want more money. We still want more Kobe steaks and and so forth, and kimchi and so forth. Nothing has changed. Nó có gì thay đổi đâu. This is have more desires. That's all. Mình cần thêm cái nhiều cái tham dục khác.
Okay? Yes. So, in Pure Land, your prior relationship, does it carry on to that, or does it stop? Like, not just husband and wife, I'm talking about families and siblings. Yeah. Relationship. Okay, the question here, changing the topic, changing the subject a little bit. Thank you. Cảm ơn cô này, có đổi cái đề tài một tí cho này. Nãy giờ mọi người nó nóng vậy sao? I don't know why tonight it's so hot. I'm perspiring. See cái cổ nó toàn mồ hôi không? You see, you think it's you know, that's now I understand why these monks and nuns avoid talking about this. Thầy chưa bao giờ nghe mấy ông thầy mà để từ ngày tôi bàn về cái chuyện này hết. Ai cũng né chạy dài hết. Because I remember, you know, the Caucasian girls when they hear about this precept here, they're very upset. They say, "You guys are so backwards. Come on, grow up. You know, live with the times." You know, mấy người nhất là mấy người mà Tây phương, người ta giận cái chuyện lắm. Ta nói là tại sao quý vị sao mà lạc lỗi thời như vậy? Phật giáo như là lỗi thời như vậy. Thành nó ai dám nói hết đó. Có mình ngài tiếng Hoa dám nói. Only my master would talk about it. You know, tangentially. Okay. So the question here, very good question, very interesting topic. Cái này cái đề tài rất là hay. If you go to the Pure Land, mình qua Tây phương cực lạc, okay, thì cái liên hệ vợ chồng, liên hệ gia đình mình nó còn là không? So your relationship with your husband, your family members, mother, father, and siblings, are they still there? Nó còn hay là không? Còn hay không? Còn cũng những con mà biết nhau thôi, biết nhau chỉ biết là người đó sao thôi, nhưng mà không có còn là vợ chồng cái gì là không còn nữa. She said she still recognize each other, but they don't have to engage into no more relationship. Nghĩa là vẫn biết nhau nhưng đều không còn cái liên hệ gì nữa. Yes. Well, there's a problem with this logic because isn't that when they go to the what is that called, the Pure Land, when at that point they know about their previous many lives, right? Not necessarily. Or they just Not know always. one life. No. Not always. But if they do know about the previous life, then it doesn't. They just know what's going on, or the sister, brother, whatever life they go through. The answer is I don't know. When you go there, you know. It's not the same for everyone. Okay, không phải ai cũng giống nhau. Okay, but the main thing is that when you go there, you start anew. Cái quan trọng với quý vị tới đó là có một cuộc đời mới, where you will be focused upon cultivation to the exclusion of everything else. Cái đặc biệt của Tây phương cực lạc là quý vị tới đó là quý vị chỉ phát cái tâm tu thôi, không muốn gì nữa hết. It's fascinating, it's very fascinating because tới đó, con biết không? Chỉ phát tâm tu thôi, không tham cái gì nữa hết. Không tham tiền, không còn dục vọng gì hết, chỉ muốn tu thôi. Sống mỗi ngày chỉ tu thôi. So when you get there, every day is cultivation. Okay? So if, let's say, family members come and it's going to happen, okay, there's no attachment to them anymore. Chà, như bây giờ mình có đi người mà anh em vợ chồng mình tới đó, cùng tới một chỗ, gặp nhau rồi, có thể biết nhau nhưng đều không còn cái sự mà tha thiết hoặc là cái sự chấp trước nữa. There's no more attachment, emotional attachment. All right? Because emotional attachment is suffering. Tại sao như vậy? Tại vì cái thương yêu đó, Phật giáo mình gọi là khổ. Qua đó hết khổ rồi, không còn thương yêu nữa. No more. Okay? Does this answer your question? That's the main thing. Whether even if your brother comes and
your mother comes, your sister comes, you know, it's just like another cultivator. Cái bất cứ người nào gia đình mình tới đó, mình cái đó chỉ một người đồng tu với mình thôi. Cái liên hệ nó còn quan trọng hơn liên hệ. So that relationship there, even deeper in a way than the intimacy between husband and wives. Okay? Đó chỉ còn biết cái liên hệ là mình tu, mình là đồng tu với nhau thôi. Mình thương yêu với nhau trong cái tinh thần của đồng tu với nhau thôi, chứ không còn cái chuyện mà không còn chuyện chấp trước nữa. No more attachments. Okay? So in other words, you're free. You're free from the attachments that we have here in our Saha world. So it's true, you go there and you say, okay, I want to go save my mother. Okay? And you come back and save your mother. When she comes to the Pure Land, then a new relationship begins. No more. Okay? No more attachments. You resolve the attachment, in other words. Chẳng hạn như mình thương chồng mình. Okay? Ông chồng xấu dễ sợ, như là mình muốn thương chồng mình như thường. Mình qua được Tây Phương Cực Lạc á, thì yêu cầu Ngài A Di Đà cho con trở về, con cứu chồng con. Okay? Qua đó là xin ngay. Thì khi mà cứu ông qua được rồi đó, tại vì cái nguyện của mình, thì Đức Phật sẽ giúp mình toại nguyện. Khi mà ông chồng qua được Tây Phương Cực Lạc đó, thì bỗng nhiên cái liên hệ nó được giải quyết, nó không còn cái sự chấp trước nữa. Nó đẹp như vậy. That's how beautiful it is. Your attachment gets resolved indefinitely. Okay? Does it help? Yes. I heard of something, but I'm not sure. I heard that when they, obviously maybe not the Pure Land, when they go to the, when it's in the Pure Land, Buddha, Emitofuo made everyone look alike. You cannot tell female, male. They just all look exactly alike. You heard right. Yeah, somebody said that. Yeah, you heard right. Okay. Coi anh kia là ai cũng có trang nghiêm, cả hảo tướng giống như Phật vậy đó, đẹp dễ sợ. Okay. That's why there's no beauty salons and nail shops and you know and facial salons. Bởi bên Tây Phương Cực Lạc đâu có cái chỗ tìm nail này, tìm tóc này, tìm làm da này, không có hết rồi. You know what I mean? Okay. All right. Anything else? Ai thắc mắc gì khác không? All right. All right. Moving on. We have a few more minutes. Còn có vài phút nữa. Anyone want to change the subject again, or? Yes. Yes. Going back. Tomorrow, if anybody is interested in helping the meditation class in Long Beach Convention Center, then let me know. Yeah, tomorrow we have they have a meditation class in Long Beach Convention Center. That costs money to get in, right? Yeah, $75. $75? No, but I have a free one person who can go for free. Just One person. Yeah. They don't give more, just one more. Today Vicky came. Otherwise, $5? $75. $75 to join a Chan class? Just get in there. So if anybody interested, just let me know one person. So just advertise them for Shana's Chan class. It's going to cost $75. Matcha's Chan class tomorrow is $0. So anyone wants to join Shana, you know. Cô ngày mai có dạy lớp thiền, mà họ mấy cái cô này sướng lắm, mấy cái lớp thiền họ dạy cho người Tây Phương họ sạc tiền nha. Mình miễn phí mà cho sạc tiền. Thành ra muốn vô vé vô coi nghe cái lớp thiền cô này là tốn $75. Mà lớp thiền ngày mai của mình ở đây á thì miễn phí. Rồi theo bởi mình she says it's too expensive for her. Yes. Yes. Something I also heard of. Another thing I also heard of, regarding
cultivate to a certain degree, they reach a certain degree of enlightenment, I don't know when or where, they understand the truth, like all these relationships. The person might go through a stage, or the cultivator, where they detach all these relationship feelings with the family and everything, and they just understand that all these being with you, they are just one of the Buddha, not like your family anymore, and you should see them as another Buddha, another cultivator. And So you don't have, at that point there's no family, your attachment will happen, you recognize your brother, your sister, whatever. yeah, but the question she had is about when you first go there, do you still have a relationship? And my answer is I don't think so, because primarily because your attachment to your family members is suffering. It's a form of suffering. No more suffering, therefore, it's no more attachments. Okay. But once you become enlightened, you don't need to go there, and you can be here, and you be free from the attachments as well. Thầy trả lời là nếu như cái vị mà cái đó là nói về cái Tây Phương Cực Lạc, bất cứ nào qua bên kia đó, đều còn giải quyết được cái sự chấp trước, cái tình yêu thương mình với vợ chồng này nọ, qua kia là giải quyết hết rồi. Okay. Không còn cái sự chấp trước, tại vì chấp trước đó là khổ, thầy không có thể có được nữa. Còn nếu cái vị ở đây mà cái vị đắc giác ngộ thì đương nhiên nó giải quyết rồi, đâu cần phải đợi qua bên kia. Alright. All right. Well, if you have nothing else, we can finish early for a change. Well, nếu có ai thắc mắc gì hết, mình ngừng lại đây. Sunday night anyway.